Chào mừng quý khách đến với Zipline Datanla. Welcome to the Datanla Zipline. Bạn sắp bắt đầu chuyến bay dài 1 km đầy ly kỳ băng qua những thung lũng và thác nước tuyệt đẹp của Datanla. You are about to embark on a thrilling 1 kilometer long flight over Datanla's beautiful valley and waterfalls. Trước khi trượt, có những hướng dẫn về an toàn mà bạn phải lắng nghe và làm theo. Before you ride, there are important instructions for you to listen to and follow. Vì sự an toàn của chính bạn, tất cả người chơi phải ở trong tình trạng sức khỏe tốt và không bị huyết áp cao. Các vấn đề về tim mạch, cổ hoặc lưng, bị say tàu xe hoặc các tình trạng khác có thể trầm trọng hơn khi bạn tham gia trò chơi mạo hiểm này. Bạn phải thông báo cho nhân viên về bất cứ vấn đề sức khỏe nào mà bạn đang có trước khi trượt zipline. For your own safety, all participants should be in good health and free from high blood pressure, heart, back or neck problems, motion sickness, or other conditions that may be aggravated by this adventure. You must inform staff of any medical conditions you have before riding the zipline. Zipline không phù hợp cho những phụ nữ mang thai. Nếu bạn đang mang thai, bạn phải thông báo với nhân viên trước khi trượt zipline. The zipline is not suitable for expectant mothers. If you are pregnant, you must inform staff before riding the zipline. Tóc dài và những vật dụng vướng víu, bao gồm mũ, điện thoại và máy ảnh, cần phải được an toàn trong suốt quá trình chơi và cần phải mang giày phù hợp. Bạn không thể cầm bất cứ gì trong tay trong khi trượt zipline bởi vì bạn cần phải dùng hai tay trong suốt quá trình đáp. Không cất giữ những đồ đạc linh tinh sẽ khiến cho bạn và những khách khác gặp rủi ro và đồ của bạn có thể bị mất. Long hair and loose items, including hats, phones, and cameras, must be secured at all times during the adventure, and appropriate footwear is required. You cannot be holding anything in your hands while riding the zipline because you require both hands during landing. Failure to secure loose items puts you and other guests at risk and may result in the loss of your item. Cấm hút thuốc, ăn uống và sử dụng điện thoại trong suốt quá trình trượt zipline. Smoking, eating, and use of mobile phones are prohibited during your zipline adventure. An toàn của bạn là ưu tiên hàng đầu của chúng tôi. Vì lý do này, không tuân theo lưu ý hoặc hướng dẫn của nhân viên zipline sẽ gây hậu quả bị đưa ra khỏi khu vực mà không được hoàn tiền. Your safety is our top priority. For this reason, failure to follow notices or the instructions of zipline guides will result in removal from the site without refund. Zipline Datanla sử dụng loại đai an toàn ngồi 2 điểm. Để đeo đai vào, đặt bộ đai phía trước bạn với phần chân hướng phía trước. Luồn chân bạn vào các vòng chân, sau đó kéo đai vai lên trên vai bạn. Datanla Zipline uses 2-point sitting harnesses. To put on the harness, place the harness in front of you with the leg loops pointing forward. Slip your legs into the leg loops and then pull the shoulder straps over your shoulders. Bộ đai có 2 khóa tháo nhanh, đai màu vàng ở phía trong và đai màu đen ở phía ngoài của bộ an toàn. Gắn các khóa với nhau, điều chỉnh dây đai bằng cách kéo đai màu xanh lá cây ra khỏi cái khóa. The harness has 2 quick release buckles. The yellow straps go inside the harness and the black straps are on the outside of the harness. Connect the buckles together and adjust the belts by pulling the green strap away from the buckle. Hãy để đai vai lỏng để bạn có thể dễ dàng bước đi. Nhân viên hướng dẫn sẽ làm chặt chúng cho bạn khi bạn đã được kết nối với zipline. Leave your shoulder straps loose to make walking easy. Your guide will tighten your shoulder straps for you once you are connected to the zipline. Khi đã mặc đai và hoàn tất việc tập luyện, bạn sẽ được yêu cầu mang trolley đi đến sàn phóng. Once you have put on your harness and completed your training, you will be asked to carry your trolley to the launching platform. Khi đã lên đến cửa trên cùng của sàn phóng, bạn sẽ được yêu cầu đưa trolley cho nhân viên hướng dẫn. Once you have reached the gate at the top of the launching platform stairs, you will be asked to pass your trolley to a zipline guide. Bạn phải đứng phía sau cổng cho đến khi được gắn an toàn vào dây hạn chế té ngã. You must wait behind the gate until you are securely clipped onto the fall restraint line. Khi bạn được gắn vào dây, đi theo nhân viên đến đường zipline của bạn. Làm theo hướng dẫn của nhân viên trong khi nhân viên kết nối bạn một cách an toàn vào trolley. Không được cầm hay cố kết nối bất cứ khóa carabiner nào của bạn, ngay cả khi bạn đã từng làm trước đó. Once you are clipped in, follow your guide to your zipline. Follow your guide's instructions as your guide connects you securely to your trolley. Do not hold or attempt to connect any of your carabiner clips, even if you have done this before. Có 3 tư thế cho bạn học để bay ngày hôm nay.
There are 3 positions for you to learn for your flight today. Bạn sẽ bắt đầu với tư thế bay. Với tư thế bay, vui lòng giữ tư thế ngồi với 2 chân buông xuống. Bạn không cần phải cầm vào bất cứ gì trong tư thế bay này. Nhưng nếu bạn muốn nắm vào gì đó, bạn có thể nắm vào thanh ngang hoặc dây đeo. Không chạm vào bất cứ vật kim loại nào và để tay bạn tránh xa dây kép và trolley trong suốt quá trình bay. You will start in the flying position. For the flying position, please remain in a seated position with your legs down. You do not need to hold on to anything during the flying position. But if you would like to hold on to something, you can hold the handlebar or lanyards. Do not touch anything metal and keep your hands away from the cable and trolley during flight. Tại vị trí cờ gần đỉnh thác ba, những vị khách mặc đai đỏ và đen phải bắt đầu với tư thế sao biển. Có một mỏm đá lớn ngay sau lá cờ. Vì thế, nếu bạn không thấy lá cờ nhưng bạn thấy mình đang ở trên cao, đó là lúc bạn bắt đầu vào tư thế sao biển. Giữ nguyên tư thế ngồi, 2 tay và chân dang rộng ra hai bên. At the flag near the top of Datanla's third waterfall, guests in red and black harnesses must start using the starfish position. There is a large cliff just after the flag, so if you miss the flag but you see yourself high in the air, it is time to get into the starfish position. Remain in a seated position with your arms and legs extended out to the sides. Những vị khách đeo đai màu xanh lá cây không cần dùng tư thế sao biển. Giữ nguyên tư thế bay khi bạn bay ngang lá cờ. Guests in green harnesses should not use the starfish position. Remain in the flying position when you pass the flag. Khi bạn đến gần sàn đáp, đó là lúc vào tư thế đáp. Nhân viên zipline tại sàn đáp sẽ ra dấu cho bạn khi tới lúc vào tư thế đáp. Nhưng nếu bạn không thấy họ, hãy cứ vào tư thế đáp trước khi bạn đến sàn đáp. As you approach the landing platform, it will be time to assume the braking position. The zipline guides on the landing platform will signal to you when it is time to enter the braking position. But if you do not see them, enter the braking position before you arrive at the landing platform. Với tư thế đáp, đặt 2 tay bạn lên thanh ngang và duỗi thẳng tay. Đầu gối của bạn co nhẹ lên. For the braking position, put your hands on the handlebar and straighten your arms. Your knees should be slightly raised. Vì sự an toàn của bạn, điều quan trọng là bạn không được vào tư thế giáng thuông bằng cách co chân hay ngã người ra phía sau. Tư thế giáng thuông có thể làm cho bạn bay quá nhanh và có thể làm cho bạn bị thương khi phanh. For your safety, it is important that you do not enter a streamlined position by lifting your legs or leaning back. A streamlined position can cause you to go too fast, which can result in injury when braking. Zipline Datanla sử dụng hệ thống thắng lò xo Skytex từ Canada. Hệ thống thắng hàng đầu thế giới này sử dụng bộ bắt gắn qua trolley vào hệ thống lò xo để đưa bạn đến điểm dừng một cách êm ái và an toàn. Lò xo của hệ thống thắng cũng hoạt động như một phanh dự phòng thứ cấp của hệ thống Zipline. The Datanla Zipline uses the Skytech spring brake system of Skyline Ziplines from Canada. This top-of-the-line braking system uses a catch block attached through pulleys to a system of springs to bring you to a smooth and secure stop. The brake system springs also act as a secondary backup brake for the zipline. Khi bạn đã đáp, một nhân viên zipline sẽ giúp bạn xuống khỏi đường trượt. Nhân viên zipline sẽ bắt đầu bằng việc nới lỏng đai. Bạn sẽ được yêu cầu vịn vào thang và kéo cơ thể lên. Sau đó, nhân viên có thể gỡ bạn ra khỏi trolley. Khi đã được gỡ ra khỏi trolley, bạn có thể bước xuống thang. Nhân viên zipline sẽ đưa bạn cầm trolley của bạn. Khi đã cầm trolley, vui lòng đi thẳng về phía cầu thang để rời sàn đáp. Vì sự an toàn của bạn, không được quay lại sàn đáp mà không có sự cho phép của nhân viên zipline. Once you have landed, a zipline guide will help you get off the line. The zipline guide will start by loosening your harness. You will then be asked to hold onto a ladder and pull yourself up. The zipline guide can then unclip you from the trolley. Once you are unclipped, you can come down off the ladder. The zipline guide will hand you your trolley. Once you have the trolley, please go directly to the stairs to get off the landing platform. For your safety, do not go back onto the landing platform without explicit permission from a zipline guide. Cảm ơn vì sự chú ý của bạn và hãy tận hưởng chuyến bay của bạn trên Zipline Datanla. Thank you for your attention and enjoy your flight on Datanla Zipline.